chế tạo xong. Cơ cấu Hả? Đây làm tôi nhờ ông ấy đây. Làm cho nhờ ông à? Mai đây. Ông vừa này cho 2 chai nước mắm đóng thùng kìa. Xem chưa biết là làm gì chỉ cho chai 2 chai cà phê. Thiên Lam chuyên chế tạo gia công tất cả các loại motor, tất cả các loại cơ cấu.